Tòa tạm dừng xét xử vụ vi phạm quy định cho vay gây thiệt hại hơn 291 tỷ ở Cần Thơ. Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ tiếp tục truy tố 6 bị can về tội vi phạm quy định cho vay gây thiệt hại cho ngân hàng hơn 291 tỷ. Ngày 12 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ tiếp tục mở phiên tòa xét xử sơ thẩm lần thứ 2 đối với 6 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định cho vay xảy ra tại một ngân hàng chi nhánh Cần Thơ. 6 bị cáo gồm Lê Thanh Hải, cựu giám đốc, Trần Huy Liệu, cựu trưởng phòng tín dụng, Bùi Tuấn Anh, cán bộ tín dụng cùng thuộc chi nhánh Cần Thơ, Nguyễn Huỳnh Đạt Nhân, Phạm Tường Thi, Nguyễn Văn Đạt. Trong phần thủ tục khai mạc phiên tòa, bị cáo Đạt đề nghị tòa hoãn xử do vắng mặt luật sư bào chữa cho bị cáo. Luật sư bào chữa cho bị cáo Nhân đề nghị tòa hoãn xử 1 tháng để tiếp cận hồ sơ do vị luật sư này mới tham gia vụ án. Tất cả những người tham gia hội đồng định giá trong tố tụng hình sự được tòa triệu tập đều vắng mặt tại phiên tòa hôm nay. Luật sư đề nghị tòa phải có biện pháp yêu cầu những người này có mặt vì việc định giá tài sản này liên quan trực tiếp đến nội dung vụ án. Phát biểu ý kiến, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng do các bị cáo bị truy tố ở khung hình phạt lên tới 20 năm nên bắt buộc phải có luật sư. Vì vậy, đề nghị tòa hoãn xử. Sau khi vào hội ý, Hội đồng xét xử quyết định tạm dừng phiên tòa và sẽ tiếp tục xét xử vụ án vào ngày 16 tháng 8 tới đây. Theo cáo trạng mới nhất, Nhân có quan hệ tín dụng với chi nhánh Cần Thơ từ năm 2011 khi Nhân biết và muốn vay tiền theo quyết định số 63/2010 của Thủ tướng quy định về chính sách hỗ trợ nhằm giảm tổn thất sau thu hoạch đối với nông sản, thủy sản từ hướng dẫn của Liệu. Nhân thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nông thủy sản Tây Nam và lập hồ sơ dự án đầu tư xây dựng cụm chế biến nông sản Tây Nam tại xã Tân Tiến, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang. Hải chỉ đạo Liệu hướng dẫn Nhân hoàn thiện hồ sơ vay vốn, hồ sơ dự án, Liệu phân công Tuấn Anh phụ trách khoản vay. Cáo trạng quy kết, công ty Tây Nam không thuộc đối tượng vay vốn hỗ trợ lãi suất, hồ sơ vay vốn không đủ điều kiện, không có hợp đồng tiêu thụ nông sản và dịch vụ cơ giới hóa sản xuất nông nghiệp với nông dân, chưa có tài sản đảm bảo thế chấp, dự án chưa được cấp phép xây dựng, chưa có quyết định phê duyệt, báo cáo đánh giá tác động môi trường, nhưng bị cáo Hải vẫn ký hợp đồng tín dụng cho công ty Tây Nam, vay vốn và hỗ trợ lãi suất theo quyết định 63/2010. Bị cáo Nhân cùng với các cán bộ chi nhánh Cần Thơ là Hải, Liệu và Tuấn Anh thống nhất nâng khống giá trị tài sản đảm bảo để thế chấp cho khoản vay của công ty Tây Nam. Giúp sức cho Nhân là 2 bị cáo Thi, Đạt. Các bị cáo Hải, Liệu và Tuấn Anh chấp nhận cho Nhân sử dụng tiền vay hỗ trợ lãi suất theo quyết định 63/2010, sai mục đích như mua bất động sản, trả nợ cho các khoản vay khác, bồi thường giải phóng mặt bằng tại dự án, gửi tiết kiệm để lấy tiền lãi. Những hành vi trên đã gây thiệt hại cho ngân hàng tổng số tiền hơn 291 tỷ đồng.